Xin chào mọi người, lại là tụi mình On The Mars đây. Không biết mọi người đã xem hết vlog mùa hoa cải vàng ở La Bình của tụi mình chưa nhỉ? Hy vọng là mọi người đã xem hết rồi nha. Bởi vlog lần này tụi mình sẽ dẫn mọi người tới một địa điểm mới. À nhưng mà nó có mới không ta? Tại chắc cũng nhiều bạn tới đây rồi á. Đó chính là Shangri-La. Từ La Bình tụi mình bắt xe buýt quay trở lại Côn Minh, rồi chuyển qua bắt tàu cao tốc tới thẳng Shangri-La luôn. Chuyến tàu này đi hết 5 tiếng, khá là lâu vì Shangri-La cũng khá xa á. Mà theo như tụi mình biết thì chuyến tàu cao tốc này cũng mới được thông chuyến tới ga Shangri-La từ năm ngoái mà thôi. Trước đó thì mọi người thường phải bay thẳng tới Shangri-La hoặc là bay tới Lệ Giang rồi đi xe khách lên. Như vậy thì lịch trình cũng không được linh hoạt mà còn tốn thời gian hơn khá khá. Phải nói là tàu cao tốc khiến cho việc du lịch tại Trung Quốc trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Cũng mong là Việt Nam mình sẽ sớm hiện thực hóa được chuyến tàu cao tốc Bắc Nam để việc di chuyển cũng trở nên thuận tiện như vậy. Tới ga Shangri-La rồi, tụi mình liên hệ với homestay qua WeChat để họ tới đón. Mà tàu vừa tới ga thì Shangri-La đón tụi mình bằng một cơn mưa tuyết to đùng luôn á. Trời thì lạnh rét run, còn tụi mình vừa mới từ La Bình 24-25 độ tới, thế nên quần áo vẫn mặc mỏng tang, phải mở vội vali léo khoác ra choàng thêm cho ấm. Bạn nhân viên khách sạn thì đã chờ sẵn ở ngoài rồi, giờ thì về homestay thôi nào. Và đây chính là chiếc homestay mà tụi mình sẽ ở trong 2 ngày tới. Homestay tụi mình đặt nằm trong một con ngõ phía trong phố cổ Độc Khắc Tông, ngay cạnh cổng phía Bắc luôn. Vì ở phố cổ đường phố toàn lát đá, thế nên homestay hỗ trợ tụi mình đưa vali vào tới tận phòng luôn, đỡ mất công kéo vali. Khi bước vào bên trong homestay thì tụi mình khá là bất ngờ vì như vừa bước vào một ngôi nhà Tạng truyền thống vậy á. Phòng ốc thì vừa rộng rãi vừa sạch sẽ mà vẫn đậm màu văn hóa Tạng luôn nha. Trang thiết bị thì cũng đầy đủ nữa. Homestay này thì tổng cộng có 2 tầng thôi, tụi mình được xếp ở tầng 1. Không gian phía ngoài thì được bài trí chạm trổ rất đẹp, chi tiết đến từng ô cửa, từng chiếc lan can, đến cả từng chiếc bàn chiếc ghế luôn á. Mọi thứ đều rất là xinh. Giữa nhà còn có một khoảng sân chung với giếng trời. Trong góc còn có một chiếc bếp củi, vừa để sưởi ấm vừa để đun nước nóng pha trà luôn. Thi thoảng lại thấy có vài vị khách ngồi đây uống trà trò chuyện với nhau. Không gian như thế này thực sự rất là đáng đồng tiền bát gạo. Mà để nói thực ra thì mọi thứ đều vượt kỳ vọng so với một chiếc homestay giá chỉ có 500.000 một đêm thôi. Ổn định chỗ ở xong xuôi là tụi mình lao ngay ra phố cổ luôn. Trời lúc này vẫn còn mưa nên cũng khá là lạnh. Nhiệt độ bên ngoài chắc chỉ tầm 1 hay 2 độ gì đó thôi. Còn chiếc ô trong này là tụi mình mới mua ở ngoài phố, giá có 10 tệ thôi à. Nói thật thì tụi mình vốn không có ý định ghé thăm Shangri-La đâu, vì trước đó đã từng có nguyên một chuyến đi Tây Tạng rồi, thế nên cũng không quá mặn mà với một kiểu Tây Tạng như Shangri-La nữa. Sau nghĩ đi nghĩ lại thì thấy đằng nào cũng tiện một cung nên thôi ghé qua luôn. Nhưng mà khi tới đây rồi thì tụi mình xin rút lại những gì tụi mình vừa nói nha. Bởi cảm giác ở Shangri-La rất khác so với ở Tây Tạng. Ở đây không đồ sộ hay hùng tráng như Tibet, mọi thứ trong phố cổ Độc Khắc Tông đều nhỏ nhỏ xinh xinh thôi, nhưng mang lại cảm giác rất nhẹ nhàng và ấm cúng. Tụi mình đi dạo trong phố, chẳng ồ ả hay wow lên tiếng nào cả, nhưng mà vẫn cứ bị cuốn đi vào từng con ngõ, từng góc phố một luôn á. Loanh quanh phố cổ mãi mà vẫn không biết ăn gì, cuối cùng tụi mình ghé vào một quán bán cơm rang và hoành thánh kiểu Trung, có tên là Sa Huyện. Menu của quán cũng khá đa dạng, có cả đồ ăn vặt nữa. Lựa qua lựa lại menu một hồi thì một đứa ăn cơm rang, còn một đứa ăn hoành thánh. Gọi thêm một xiên bánh gì đó như bánh gạo nướng với sốt ngọt nữa. Sốt ăn ở quán này thì không quá lớn, nhưng may là vị ăn cũng tạm được. Mà tạm được thôi nha, chứ cũng không xuất sắc lắm đâu, vì mùi vị cũng cứ là lạ kiểu gì ấy. Đây là món cơm chiên Dương Châu. Còn đây là món bánh gạo mà tụi mình vừa nói nè, món này ngon nha. Ở đây cũng có tương ớt chưng giống kiểu Việt Nam luôn á, ăn với hoành thánh rất hợp. Bữa ăn đầu tiên đơn giản như vậy thôi, vì sau đó tụi mình cũng định lượn qua mấy quầy đồ ăn vặt nữa. Chỗ này là một quán bán thịt xiên nướng nằm trong một khu food court trong phố cổ, có đủ các loại thịt gà, thịt bò, thịt cừu luôn. Mùi thịt xiên nướng thơm dã man làm tụi mình không thể kìm lòng nổi. Tụi mình chọn ăn thử một xiên thịt bò giá 15 tệ. Vị ngon lắm nha, mà cái xiên nó cũng to nữa. Nói là to vậy chứ thực ra ăn một tí là hết sạch à. Đó, chỉ vậy thôi mà đã hết buổi tối ngày đầu tiên rồi. Sáng hôm sau, Shangri-La đón một trận tuyết lớn giữa mùa xuân. Trận tuyết này rơi từ đêm hôm qua rồi mà tụi mình ngủ say quá nên không biết gì luôn á.
Nhiều người lên tới Shangri-La là thường sẽ khó ngủ đêm đầu tiên do chưa quen độ cao, mà không hiểu sao tụi mình ngủ say như chết. Mà tính ra trong cái rủi cũng có cái may nha. Đó là vì mặc dù trời âm u suốt thời gian tụi mình ở Shangri-La, nhưng mà trộm vía lại được ngắm Shangri-La trong tuyết trắng. Tụi mình tranh thủ ghé vào một quán ven đường ăn sáng. Đây là món bánh bao nhân thịt bò yak. Nhìn vậy chứ mùi vị vẫn không thể so sánh với bánh bao ở Hàng Châu hay Tô Châu được đâu. Nghĩ tới mà lại thèm quá đi. Đường phố buổi sáng sớm thì vẫn vắng lặng, hàng quán vẫn còn chưa mở cửa nhiều. Được cái là không có du khách mấy nên tụi mình tha hồ lang thang chụp ảnh. Cửa hàng đồ thủ công này thì nhìn đúng chuẩn chất Tạng nha. Toàn treo mấy món dị dị kiểu sọ bò yak, rồi vòng tràng hạt đồ này nọ, nhưng mà đẹp phết. Trời ơi, tuyết rơi càng ngày càng dày hơn. Tụi mình phải ghé vào dưới hiên một ngôi nhà để trú tạm. Màu nâu trầm của những ngôi nhà gỗ lại càng làm cho cảnh tuyết rơi thêm nổi bật. Tuyết rơi dày phủ trắng những cành cây, những mái nhà, khiến cho cả khu phố như bước ra từ mấy câu chuyện cổ tích luôn ấy. Tụi mình bắt gặp tháp cầu nguyện này nằm ở ngay giữa khu phố. Giờ mà đi một vòng quanh tháp rồi cầu nguyện dưới trời tuyết như thế này, không biết là mấy lời cầu nguyện có hiệu nghiệm hơn bình thường không nhỉ? Đã cụ chụp hình của bạn này dễ thương chưa kìa? Mà mấy bé cừu này hot lắm nha, hình như ai cũng chụp hình cùng tụi nó hết á. Tụi mình có tìm hiểu một chút thông tin về thành phố này thì vốn dĩ tên thật của nó là Trung Điện. Còn Shangri-La vốn là tên một vùng đất viễn tưởng, mới chỉ xuất hiện từ năm 1933 trong cuốn tiểu thuyết Đường Chân Trời Đã Mất của nhà văn người Anh James Hilton mà thôi. Mà Shangri-La trong Đường Chân Trời Đã Mất thì là một thung lũng huyền thoại ở vùng núi cao Tây Tạng, nơi mà con người sống gần như là bất tử và không khác gì thiên đường hạ giới, tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và sự giác ngộ. Và vào năm 2001, trong nỗ lực đẩy mạnh phát triển du lịch và tạo dấu ấn cho du khách, thì chính quyền thành phố này đã quyết định đổi tên thành Shangri-La, và cái tên này cũng đã giúp nâng du lịch của nơi đây lên một tầm cao mới. Tụi mình nghĩ nếu mọi người có ý định tới Shangri-La thì nên ngủ lại đây ít nhất một đêm nhé. Lang thang trong phố cổ này thôi cũng gặp được rất nhiều những góc nhỏ xinh, trông rất là điện ảnh luôn. Mà nếu chỉ đi về trong ngày thôi thì chắc sẽ khó có thể khám phá hết được. Lòng vòng thế nào, tụi mình đã ra tới quảng trường Nguyệt Quang lúc nào không hay. Và từ quảng trường này sẽ thấy lối lên công viên Quy Sơn, nằm trên một ngọn đồi ở trung tâm phố cổ Độc Khắc Tông. Mà lối lên công viên này khá cao và dốc nha. Ở trên độ cao hơn 3.000 mét thì đây cũng là thử thách lớn đối với ai có sức khỏe yếu, nên mọi người lưu ý nha. Tụi mình vừa lên tới đỉnh thì tuyết lại bắt đầu rơi, và lần này còn rơi trắng xóa luôn. Khung cảnh trước mắt thực sự quá là kỳ diệu. Tuyết phủ lên những mái ngói cổ kính, điểm trắng trên những bức tường đỏ. Mà nếu không nói là Shangri-La, chắc mọi người cứ tưởng tụi mình đang ở Tử Cấm Thành mùa đông ấy nhỉ. Công viên này cũng không quá lớn đâu, đi vài bước chân là đã hết một vòng rồi. Ở xung quanh công viên còn có treo dày đặc những hàng cờ lung ta đủ màu sắc, nhìn chúng cũng nặng trĩu vì ướt mưa và tuyết phủ luôn á. Đây là chùa Đại Phật, ngôi chùa Phật giáo Tây Tạng kiên cố nằm trên đỉnh cao nhất của công viên Quy Sơn. Tụi mình có để ý thấy thì có rất nhiều người dân tới đây. Họ đem theo những nhánh cây giống như là cây thông hay là cây tùng á, rồi bỏ chúng vào những lò đốt làm khói mù mịt khắp không gian chùa. Không biết có phải là một hình thức cầu nguyện không nhỉ? Hồi đi Tây Tạng tụi mình cũng có nhìn thấy mà quên mất không hỏi. Còn đây là Đại Kinh Luân, bánh xe cầu nguyện khổng lồ cũng nằm trong khuôn viên công viên. Tháp xoay này khổng lồ tới mức phải cần tới rất nhiều người cùng hợp sức thì mới có thể xoay được nó. Và từ vị trí của Đại Kinh Luân này có thể ngắm trọn vẹn toàn cảnh phố cổ Độc Khắc Tông ở xung quanh. Giữa tháng 3 rồi mà tụi mình đâu có nghĩ là sẽ được chiêm ngưỡng toàn bộ những mái nhà ở đây đều phủ tuyết trắng như thế này đâu. Cũng gọi là tháng đời một không à. Tụi mình thấy chỗ Đại Kinh Luân lúc nào cũng đông kín người luôn á. Họ tụ lại thành nhóm, không biết có quen biết nhau hay không, nhưng đều đồng lòng đẩy cho tháp xoay. Có lúc vừa xoay vừa hô khẩu hiệu nữa luôn, vui lắm. Mà trên mặt tháp được khắc rất nhiều các họa tiết khác nhau, như hình núi non này, rồi hình người dân này, rồi hình tượng các vị Bồ Tát nữa. Và cả các ký tự tiếng Phạn mà tụi mình đoán là câu chú nào đó trong đạo Phật. Từ đây cũng có một góc nhìn khá hay ho ra phía chùa Đại Phật này. Xa xa kia là những tòa nhà cổ nằm phía dưới quảng trường Nguyệt Quang. Tuyết cũng ngớt rồi, giờ tụi mình đi xuống để di chuyển qua địa điểm tiếp theo. Địa điểm tụi mình tới tiếp theo đây nằm phía ngoài phố cổ cơ. Tụi mình phải bắt đi để tới được đây. Cũng không biết tên gọi chính xác của địa điểm này là gì nữa, nhưng thôi cứ gọi là tháp cờ lung ta khổng lồ đi.
Đúng như cái tên, ở đây chỉ có một vòng tháp treo cờ lung ta khổng lồ chứ không có gì khác cả. Vé vào thì chỉ có 9 tệ mà thôi. Địa điểm này thì tụi mình được gợi ý ở trên Red Note. Những vòng cờ lung ta ở đây có 5 màu chủ đạo là trắng, đỏ, xanh lá cây, xanh dương và vàng, được treo đan xen mở rộng dần từ trên đỉnh xuống dưới thấp, tạo nên hiệu ứng màu sắc khá là độc đáo. Đây cũng là địa điểm check-in chụp ảnh rất hot tại Trung Quốc dạo gần đây. Tụi mình cũng phải tranh thủ làm vài shot hình dưới vòng cờ này. Hơi tiếc là trời hôm nay âm u và mưa liên tục nên tụi mình cũng không nán lại lâu được. Nếu trời nắng thì chắc sẽ đẹp hơn rất nhiều. Quay trở lại phố cổ Độc Khắc Tông, tụi mình tiếp tục khám phá những góc khác của phố cổ này. Cứ càng đi lại càng phát hiện ra nhiều góc phố hay ho luôn nha. Không biết mọi người như thế nào, chứ tụi mình rất thích cảm giác đi du lịch mà được đi dạo trong những con phố nhỏ nhỏ xinh xinh. Nó vừa thư thái mà vừa cảm nhận được nét đặc trưng của nơi mình đến. Giống như có được một quãng nghỉ trong cả hành trình tất bật vậy. Góc phố này cũng là một trong những góc phố nổi tiếng nhất tại Shangri-La này. Từ đây có thể nhìn thấy rất rõ chùa Đại Phật trên đỉnh công viên Quy Sơn. View đẹp như vậy nên có rất nhiều các bạn trẻ mặc cổ phục đứng chụp hình tại đây. Đích đến tiếp theo của tụi mình đây rồi. Một quán cà phê mà tụi mình tìm thấy trên Red Note luôn. Quán có tên là Roof Cafe, nằm trên tầng 3 của một tòa nhà khá là vắng vẻ. Không gian của quán thì được trang trí theo phong cách châu Âu khá là ấm cúng. Mà nhìn quầy bar thôi là cũng biết chủ quán cũng khá là có gu rồi đó. Ở giữa quán còn có một chiếc lò sưởi đốt bằng củi thật luôn nha. Đồ ăn và nước uống của quán thì khá ổn. Tụi mình gọi một cốc trà sữa, một cốc Americano và một đĩa khoai tây chiên. Nhưng điểm đặc biệt nhất lại là chiếc view nhìn thẳng ra biểu tượng của phố cổ Độc Khắc Tông, chùa Đại Phật như thế này này. Ngồi nhâm nhi cốc trà sữa nóng mà còn có thể ngắm nhìn ngôi chùa lộng lẫy từ xa như thế này. Tụi mình trong quán 10 trên 10 điểm luôn. Mà nghe nói mấy cây khô xung quanh chùa kia kìa đều là hoa anh đào hết á. Tầm cuối tháng 4 đầu tháng 5 là tụi nó nở bung. Lúc đó chắc chiếc view này sẽ không còn có gì có thể chê được nữa luôn á. Rời quán cà phê, tụi mình lại tiếp tục đi dạo khám phá nốt khu phố cổ. Lần này thì tụi mình đi sâu vào trong những con ngõ nhỏ ít người qua lại hơn. Mà ở Shangri-La cũng có nhiều con dốc cao lắm nha. Đi cũng mỏi cả chân á. Bỗng tình cờ tụi mình đi ngang qua một quán cà phê nằm trên một con dốc mà chắc giờ tụi mình cũng chẳng nhớ nó nằm ở đoạn nào nữa luôn á. Phía ngoài quán được trang trí nhiều thứ linh tinh lắm, nhưng mà không hiểu sao lại tạo nên một tổng thể rất hợp lý và xinh xắn. Bên trong quán thì không quá rộng đâu, nhưng góc nào cũng rất là chill. À mà quán có nuôi một chú cún golden tên là Da Bao. Đó, nó mặc áo đỏ nằm trên ghế sofa kia kìa. Chả thèm quan tâm tới tụi mình luôn. Tụi mình order một cốc sô-cô-la nóng, rồi trong lúc chờ thì đi quanh ngắm nghía một vòng. Mà quán còn có cả không gian ở trên tầng 2, với góc cầu thang đi lên cũng rất xinh nha. Ngồi ở trên tầng 2 này còn có thể ngắm đường phố ở phía ngoài luôn. Khách tới quán sẽ được tặng một tấm hình do bạn chủ quán chụp để làm kỷ niệm. Tụi mình chọn tấm hình của Da Bao vì thấy nó dễ thương quá. Đồ uống làm xong, tụi mình cầm ra phía ngoài ngồi, vừa thưởng thức vừa ngắm nghía sự xinh xắn ở ngoài này. Ồ, bây giờ mới để ý là có rất nhiều tượng phi hành gia và các hành tinh được đặt xung quanh lối vào này. Tụi mình là on the Mars, trên sao Hỏa nên là rất thích concept này nha. Tha thần vậy thôi mà cũng gần hết cả buổi chiều rồi. Tụi mình tranh thủ lúc trời còn sáng đi dạo thêm chút nữa. Đang đi thì bắt gặp một cây hoa anh đào đang chớm nở trước cửa một homestay khá xinh. Chắc vài hôm nữa thôi là sẽ nở trắng cành luôn đây. Cũng khá là tiếc vì hoa anh đào Shangri-La thường nở khá muộn so với các vùng khác, thế nên lần này tụi mình vẫn chưa được chiêm ngưỡng. Chắc phải hẹn hoa anh đào Shangri-La vào một mùa xuân khác rồi. Trời lúc này cũng bắt đầu tối dần rồi. Tụi mình đi qua một cửa hàng bán đồ lưu niệm này xinh quá, mà cũng nhiều đồ hay ho nữa. Tụi mình thích sưu tầm magnet dán tủ lạnh lắm. Mà Trung Quốc thì mấy món này đúng là chùm luôn rồi. Phải vào xem thử xem có cái gì mua về làm quà được không nào. Đố mọi người biết đây là gì? Đây là một trạm truyền phát nhanh của bưu chính Trung Quốc nha. Ở đây thì mọi người có thể mua postcard và tự viết những lời nhắn rồi gửi cho chính mình nè. Nghe cũng thú vị phết ha.
Và đây là quán ăn tối nay của tụi mình, một quán bún mì kiểu Vân Nam. Ở đây thì có bán rất nhiều loại bún và mì khác nhau. Tụi mình gọi một suất bún gà đen và một suất bún bò. Nước dùng ở đây rất thanh và không dầu mỡ, thế nên tụi mình rất là thích. Mà giá cả cũng rẻ hơn hẳn so với các hàng quán khác trong phố cổ này nữa chứ. Buổi tối ở Shangri-La không khí rất nhộn nhịp. Mọi người tụ tập lại ở quảng trường trung tâm và cùng nhau nhảy những điệu nhảy truyền thống của người Tạng rất náo nhiệt luôn. Xem nhảy xong, tụi mình ghé qua ngắm chùa Đại Phật lúc lên đèn một lát rồi mới trở về homestay để nghỉ ngơi. Sáng sớm ngày thứ hai, tụi mình dậy sớm để tới thăm một trong những niềm tự hào của Shangri-La, một tu viện đồ sộ nằm cách phố cổ Độc Khắc Tông chỉ tầm vài cây số thôi. Đó chính là Tùng Tán Lâm Tự. Mới buổi sáng mà dòng người đổ về đây đã rất đông rồi. Giá vé vào cửa tu viện tụi mình mua là 75 tệ, trong đó thì 55 tệ là vé tham quan, còn 20 tệ là phí xe buýt đưa đón 2 chiều giữa khu mua vé và cổng tu viện. Chỉ cần nhìn Tùng Tán Lâm Tự từ bên ngoài thôi là có thể biết ngay được nơi này thờ tự Phật giáo dòng Mật Tông Tây Tạng rồi. Tu viện này thì nằm trên độ cao hơn 3.300m, được vị Đạt Lai Lạt Ma thứ 5 cho xây dựng vào năm 1679. Mô phỏng theo nguyên mẫu chính là cung điện Potala ở Lhasa, Tây Tạng. Mọi người có thể xem lại vlog ở Lhasa của tụi mình để có thể biết rõ hơn về cung điện này nha. Mặc dù Tùng Tán Lâm Tự thì quy mô nhỏ hơn và không được đồ sộ như cung điện Potala gốc, song nó vẫn được xây dựng rất chỉn chu và quy củ. Các tòa nhà thì đều được xây dựng bằng đá nguyên khối và đặc biệt là phần mái ngói mạ vàng rất lộng lẫy. Tu viện này thì là một địa điểm du lịch vô cùng nổi tiếng tại Shangri-La, thế nên lượng du khách tới đây thực sự rất đông. Điều này cũng khiến cho tụi mình cảm thấy hơi bị ngộp một chút. Chính sự đông đúc và ồn ào đã khiến cho nơi này mất đi sự trang nghiêm và thanh tịnh vốn có của một chốn thiền tu Phật giáo. Tụi mình quyết định là không nán lại tu viện này quá lâu và cũng không đi vào bên trong các tòa nhà mà chỉ lang thang ở phía ngoài mà thôi. Khác với cung điện Potala chỉ có màu chủ đạo là màu trắng và màu đỏ, tụi mình thấy ở Tùng Tán Lâm Tự thì các tòa nhà có màu sắc đa dạng hơn, từ đỏ, vàng, trắng cho tới nâu rồi xám. Có vẻ như chùa cũng mới được tu sửa lại nên trông nước sơn vẫn còn khá mới. Phía xa xa kia có một ngọn núi tuyết rất đẹp mà trời hôm nay có mây thế nên là lúc ẩn lúc hiện. Chú mèo này nhìn xinh quá, phong thái đúng chuẩn Á hậu nha. Tham quan Tùng Tán Lâm Tự xong, tụi mình không vội rời đi mà đi bộ về phía hồ nước phía trước tu viện. Khác với phía trong tu viện thì ở ngoài này yên tĩnh và thanh bình hơn rất nhiều. Giờ đang là đầu mùa xuân, thế nên cỏ vẫn chưa xanh lắm và cây cối thì hơi trơ trọi ha. Đi bộ tầm 10 phút, tụi mình bắt gặp ngay chiếc view tuyệt đẹp này. Từ đây có thể nhìn thấy rất rõ tu viện Tùng Tán Lâm từ xa, in bóng trên mặt hồ nước. May mắn là lúc đó trời quang mây tạnh, nắng cũng lên rồi, khung cảnh tu viện lại càng đẹp hơn. Nay có chút gió nên mặt hồ không được phẳng lặng hẳn, bóng của tu viện in trên mặt hồ cũng không quá rõ. Nhưng mà tụi mình vẫn thích bầu không khí ở đây hơn là phía trong tu viện. Cảm giác chỉ có mình ở đây với không khí trong lành, yên tĩnh. Không biết đây là loài chim gì nhỉ? Tụi mình lần đầu tiên nhìn thấy luôn á. Thân nó thì màu xám, đầu thì đen thui, mà cái mỏ thì lại màu trắng. Mà cứ mỗi lần tụi mình định tiến gần lại để chụp cận tụi nó thì tụi nó lại bơi ra xa hơn. Khó chịu vô cùng luôn ấy. Tiến sâu thêm một đoạn nữa, tụi mình tới được một khoảng sân có các bậc ngồi nghỉ. Ở đây có một bức tượng người đàn ông đội mũ, được quấn khăn trắng quanh cổ, ngồi suy tư nhìn về phía tu viện bên kia hồ. Không biết có phải là một nhân vật tầm cỡ nào đây không nhỉ? Quay trở lại tu viện, tụi mình để ý thấy có một ngọn đồi ở ngay trước cổng vào, thế nên là thử leo lên xem có gì hay ho không. Khi mà lên tới nơi thì phát hiện ra là từ đây có thể ngắm toàn cảnh tu viện, nhưng ở cự ly gần hơn rất nhiều. Có thể thấy rõ 3 tòa nhà chính ở phía cao nhất với những mái ngói sắt vàng nổi bật, và cả những tòa nhà xung quanh nữa, cũng như là toàn bộ ngôi làng nhỏ dưới chân tu viện. Nãy trời còn quang mà mây đen đã kéo về phía sau tu viện từ lúc nào không hay. Mà không hiểu sao trên nóc tòa nhà này lại nhiều chim bay lượn đến thế. Trên này có một cặp đôi chụp ảnh cưới theo concept Tây Tạng này, cũng độc đáo phết á. Tuyết rơi ngày hôm qua vẫn còn vương lại trên ngọn đồi kia kìa. Dọc sườn đồi này chỗ nào cũng có người đứng chụp ảnh cùng với tu viện.
Thế nên tụi mình cũng chỉ đứng ngắm và chụp hình một lát thôi rồi xuống đi về luôn. Chiều nay thì tụi mình đã đặt vé xe khách để di chuyển về lại Lệ Giang rồi, thế nên giờ phải về lại homestay để chuẩn bị đồ đạc. Xong xuôi thì tranh thủ chút thời gian còn lại, tụi mình lại loanh quanh dạo phố để cho đỡ lưu luyến. 2 ngày ở Shangri-La của tụi mình không vội vã, không tất bật chạy theo những điểm check-in, chỉ đắm chìm vào những góc phố, những quán cà phê nhỏ xinh và nạp năng lượng cho những hành trình tiếp theo mà thôi. Giờ thì tụi mình xin phép được tạm dừng tập vlog này tại đây và hẹn gặp lại mọi người trong vlog tại Bảo Sơn và Lệ Giang sắp tới nhé. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh cho tụi mình nha.